Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Hồ Nhất Thiên bị truyền tin đóng Thiên Quan Tứ Phúc, tin vừa truyền ra rất nhiều người không thể chấp nhận, nhưng tin này không chính xác đâu, bộ phim tiếp theo của anh ấy còn chưa xác định. Bộ đam mỹ này trượt qua rất nhiều nhà lâu lắm rồi, mà dân mạng đối với nhân vật Hoa Thành cực kỳ yêu thích, cảm giác ai đóng cũng không thể đem lại một Hoa Thành trong sách bước ra được. Cho nên cái bánh nóng hôi hổi này chưa chắc đã 100% là chuyện tốt đâu, nhưng mà công ty anh ấy thực sự muốn anh ấy nhận bộ phim đam mỹ này. Đóng chung với Hầu Minh Hạo nhưng Hồ Nhất Thiên thực sự bài xích phim đam mỹ nên trực tiếp từ chối. Mà Hầu Minh Hạo đã được định sẵn sẽ diễn Tạ Liên trong Thiên Quan Tứ Phúc, Hồ Nhất Thiên sẽ không diễn Hoa Thành, vai Hoa Thành hiện cạnh tranh rất kịch liệt. Rất nhiều nghệ sĩ tuyến 2-3 tranh giành, gần đây Ngô Lỗi tiếp xúc bộ đam mỹ, đoạt mộng vai diễn mà cậu ấy đang đàm phán trước đó tiếp xúc Hồ Nhất Thiên. Lúc trước Ngô Lỗi do không muốn bán hủ nên đã từ chối một bộ đam kịch bản tốt là Trương Công Án, bây giờ muốn tranh vai này với Hồ Nhất Thiên. Hồ Nhất Thiên không thiếu tài nguyên, phim chờ chiếu rất nhiều, cơ bản luôn trong trạng thái vô phùng tiến tổ, trước mắt anh ấy không yêu đương. Nhưng giữ quan hệ thân thiết với nhiều nữ diễn viên từng hợp tác, xung quanh khá nhiều hồng nhan tri kỷ, Hồ Nhất Thiên và Kiều Hân hợp tác được hưởng ứng khá tốt. Ở phương diện tuyên truyền phim hai người rất phối hợp, tuy rằng hai người đều marketing khá mạnh nhưng đều giới hạn theo nội dung bộ phim, không cùng xuất hiện, không mời cơm, tránh những tin đồn không đáng có. Hồ Nhất Thiên và Tống Huy Long xem như mối quan hệ cạnh tranh nhưng so ra tài nguyên của Hồ Nhất Thiên tốt hơn một chút. Một số thương hiệu đang hợp tác cùng Tống Huy Long đã quay sang tiếp xúc với Hồ Nhất Thiên rồi. Phim Yêu Thầm Quất Sinh Hoài Nam do Hồ Nhất Thiên và Hồ Băng Khanh đóng chính đã xếp lịch chiếu vào nửa đầu năm nay. Gần đây Chu Nhất Long im ắng đi rất nhiều chuyện, trước đó đoàn đội quan hệ xã hội không được tốt nên anh ấy đành khiêm tốn một thời gian. Tài nguyên của anh ấy vẫn rất nhiều, đi ghi hình trực tiếp, chụp tạp chí, tài nguyên thời trang của anh ấy là do Tô Mang dẫn đường cho, nên rất khá. Làm khách mời của phim điện ảnh, dù cho vai khách mời không nhiều đất diễn nhưng dù sao cũng là phim có khả năng hot cao, chỉ cần có vai đã là chuyện tốt. Nếu phim bạo đoàn đội vẫn có thể dùng nó PR, Chu Nhất Long không muốn đi đường lưu lượng nữa, anh ấy muốn chuyển hình nhận phim chính kịch. Còn vì thế mà từ chối một show thực tế hot, nhưng không may là kịch bản chính kịch kia bị chặn mất, vòng chính kịch áp lực cạnh tranh rất lớn. Anh ấy lại làm mất lòng phía show thực tế kia, nhưng người đứng sau lưng anh ấy một lòng push anh ấy, cho dù xảy ra chuyện gì cũng không buông bỏ. Gần đây đã giới thiệu cho Chu Nhất Long một bộ phim chính kịch, đoàn đội quan hệ xã hội của anh ấy cũng là người đứng đầu trong ngành. Sắp tới Chu Nhất Long sẽ đóng chính trong movie Chiều Sâu Vô Hạn, sắp vào đoàn rồi, mà nam chính Chu Nhan là Tiêu Chiến, nữ chính là Nhậm Mẫn. Tháng 1 Chu Nhất Long sắp khai máy bộ phim điện ảnh Hiến Lễ Chiều Sâu Vô Hạn, anh ấy luôn hợp tác cùng nền tảng IQIYI. Phim do Tencent sản xuất, nếu chọn người sẽ không ưu tiên Chu Nhất Long, hiện tại Tiêu Chiến bị phản đối đóng bộ phim này. Đoàn đội chỉ có thể đem Chu Nhất Long ra để chuyển rời lực chú ý của anti-fan. Lý do Triệu Lệ Dĩnh nhận Hữu Phỉ rất đơn giản, có hai nguyên nhân, một là để kiếm tiền, phải nói đây là bộ cô ấy được trả cắt xe cao nhất từ khi ra mắt đến giờ. Thứ hai là vì tác phẩm gốc có lượng fan nhất định, hợp tác cùng lưu lượng tiểu sinh đang hot, vừa có tiền, vừa có nhiệt sao lại không nhận. Tuy nhiên người tính không bằng trời tính, sau khi cô ấy vào đoàn đã nảy sinh mâu thuẫn với phía sản xuất, nữ hai thì rất để ý bộ này. Muốn dựa vào nó xoay người nên bỏ không ít tiền để tuyên truyền, Hữu Phỉ phát sóng hiệu quả danh tiếng cũng bình thường. Điều này cũng có chút ảnh hưởng đến tài nguyên tiếp theo của Triệu Lệ Dĩnh. Đoàn đội Triệu Lệ Dĩnh cũng mau chóng phát bản thảo nói nhận bộ này là vì tình nghĩa trước kia. Mấy hôm trước trên mạng tung hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh sử dụng tế thân trong Hữu Phỉ. Điều đáng nói là cảnh dùng tế thân không phải cảnh yêu cầu võ thuật hay quay trên cao, đó đơn giản là một cảnh chạy được quay về phía sau. Không lâu sau diễn viên quần chúng cũng thừa nhận mình đóng tế thân cho Triệu Lệ Dĩnh, cảnh này nên cư dân mạng đều diss Triệu Lệ Dĩnh đến chạy cũng phải dùng thế thân, đã thế còn dám PR chuyên nghiệp. Tuy nhiên đây là do đoàn làm phim chia hai tổ để quay nên những phân cảnh không quan trọng mới dùng diễn viên đóng thế. Hữu Phỉ bơm tập quá nghiêm trọng, đoàn làm phim cài thêm người, cắn xén đất diễn, nên vào đoàn không bao lâu Triệu Lệ Dĩnh đã hối hận. Hiện tại đoàn đội Triệu Lệ Dĩnh cũng không vội vã PR mà tìm cách đổ lỗi cho diễn viên lồng tiếng, đạo diễn, phía Triệu Lệ Dĩnh cũng ít nhắc tới bộ này. Sợ bị nó kéo xuống, mà trên B Trạm có rất nhiều clip chê Hữu Phỉ bởi vì bộ này trước kia được kỳ vọng rất cao. Nhưng khi phát sóng chất lượng tổng thể không được như mong muốn nên bị chê, tuy nhiên nội dung chê chủ yếu không nằm ở diễn viên. Bởi vậy cũng không thể đánh giá bộ này kém cỏi. Theo chất lượng mà nói đúng là không được như kỳ vọng, nhưng theo nhiệt độ mà nói thì vẫn là không đến nỗi lắm. Đối với diễn viên chính tất nhiên có ảnh hưởng, nhưng mà không lớn, mà Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác trong Hữu Phỉ gây tranh cãi lớn.
thế nhưng lượt xem attention vẫn rất khả quan. Hiện tại, Hữu Phỉ phát sóng không được như kỳ vọng nên phía đầu tư đặt thêm áp lực lên hai diễn viên chính. Yêu cầu họ đẩy mạnh tuyên truyền. Triệu Lệ Dĩnh có rất nhiều đối thủ, nhưng những người này cũng khâm phục khả năng diễn xuất của cô ấy. Hiện nay chỉ cần sao nữ có mặt tròn là cơ bản sẽ đi bài tiểu Triệu Lệ Dĩnh, những cái này đoàn đội cô ấy đều biết nhưng cũng không để ý. Thứ nhất là vì biết chắc đối thủ đang chờ xem trò cười. Xuống tay lại mất bức cách, hai là thực ra cũng chẳng gây được tổn thất gì cho cô ấy, cùng lắm là bị người ta cại nhiệt một chút, cho nên đa số bản thảo kiểu này họ không thèm để ý. Nhân duyên trong giới của Triệu Lệ Dĩnh không kém, chỉ là cô ấy không thích thể hiện dưới ống kính mà thôi. Quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh với Chính Ngọ không tệ. Cô ấy đang đàm phán vai nữ chính Lang Gia bảng 3, nhưng hiện tại cô ấy có khuynh hướng nhận các kịch bản hiện đại hơn. Sắp tới Triệu Lệ Dĩnh sẽ hợp tác với nhiều tạp chí và thương hiệu hơn, không thể không nói tài nguyên thời trang của Triệu Lệ Dĩnh đã được khai mở. Tuy rằng nó cũng mang đến nhiều phiền toái và những mối quan hệ phức tạp nhưng chỉ cần sự nghiệp không bị hạn chế, tự do phát triển thì tất cả chỉ được coi là thử thách. Stylist mới của Triệu Lệ Dĩnh là Mẫn Tháp Sa, đây là stylist cũ của Phạm Băng Băng. Đội ngũ tạo hình của Triệu Lệ Dĩnh dần dần đã tìm ra con đường thời trang thích hợp với Triệu Lệ Dĩnh, hơn nữa hòa tụng cùng với tạp chí nào đó có quan hệ không tệ. Làm Triệu Lệ Dĩnh cùng với rất nhiều tạp chí hợp tác thành công. Nguyên bản thời trang là sở đoàn của Triệu Lệ Dĩnh, hiện tại đã cải thiện rất nhiều. Tài nguyên thời trang giống như hách vậy. Các thư mời tham gia các buổi thịnh điển thời trang đưa đến không ngừng. Phim tiếp theo của Triệu Lệ Dĩnh là một bộ đại nữ chủ thời nhà Minh. Trang iPhone đưa tin, cộng đồng mạng đang bàn tán xôn xao khi một chàng thiếu gia giàu có tên là Vũ Văn Bân Bân công khai bày tỏ tình cảm với địch Lệ Nhiệt Ba, cụ thể là vào tối ngày 7 tháng 1. Trên mạng xã hội lan truyền đoạn video một người đàn ông tay cầm bó hoa, gọi to tên địch Lệ Nhiệt Ba và hỏi cô có muốn kết hôn cùng anh ta không? Hành động của người đàn ông này thu hút rất nhiều người hiếu kỳ đến xem. Đoạn video cũng nhận được sự chú ý lớn từ công chúng, không chỉ cầm hoa hồng, quỳ gối nói lời yêu đương. Chàng trai này còn làm cả băng rôn với dòng chữ, địch Lệ Nhiệt Ba cưới anh nhé, Vũ Văn Bân Bân yêu em, khiến nhiều người chú ý. Tuy nhiên, có thể nói, ngoài hoa và quà, chiếc siêu xe Maserati đằng sau vị thiếu gia này mới là thứ chiếm trọn spotlight. Vũ Văn Bân Bân tuyên bố muốn tặng siêu xe Lamborghini Ferrari cho nàng, mỹ nhân Tân Cương, khiến những người qua đường đang vây xem cảm thấy tò mò. Không ít người còn gieo họ ủng hộ và hy vọng địch Lệ Nhiệt Ba đáp lại tình cảm của anh. Được biết, chàng thiếu gia giàu có này đã si mê và kiên trì thổ lộ tình cảm với địch Lệ Nhiệt Ba trong suốt 3 năm vừa qua, mong muốn cầu hôn thành công người đẹp. Trên tài khoản mạng xã hội, Vũ Văn Bân Bân liên tục đăng tải các clip, hình ảnh về hành trình cầu hôn mỹ nhân tam sinh tam thế, thậm chí còn tới cả quê nhà của nữ diễn viên để thể hiện tấm lòng. Anh từng ngồi trực thăng tới đoàn phim của Nhiệt Ba để cầu hôn, thậm chí còn đi tới tận phim trường, trực chờ người đẹp cả tháng trời và tự xưng là người yêu Nhiệt Ba nhất. Hiện tại, Vũ Văn Bân Bân đang có hàng triệu lượt theo dõi trên mạng xã hội. Tuy nhiên, không ít người cho rằng chàng thiếu gia này chỉ đang cố làm màu để thu hút sự chú ý. Dường như sự theo đuổi cuồng nhiệt của anh chàng chẳng hề khiến trái tim của địch Lệ Nhiệt Ba rung động chút nào. Điều khiến công chúng càng kinh ngạc là cách cầu hôn lạ đời này không chỉ là độc quyền của Vũ Văn Bân Bân mà em gái của anh cũng chịu ảnh hưởng từ người anh trai si tình. Tháng 10 năm 2020, em gái của Vũ Văn Bân Bân đã mặc váy cưới, lái xe Porsche tới cầu hôn Tiêu Chiến. Cô gái này còn tuyên bố muốn làm nữ chính trong phần 2 của Trần Tình Lệnh, nên duyên với Tiêu Chiến trên màn ảnh. Vũ Văn Bân Bân cũng khẳng định muốn ủng hộ em gái bằng cách đầu tư 500 triệu tệ, 1.783 tỷ đồng, để sản xuất phim điện ảnh cho Tiêu Chiến. Không biết Mỹ Nam Trần Tình Lệnh có thấy khó xử trước hành động này hay không? Tuy nhiên, cho tới bây giờ, cả Tiêu Chiến và địch Lệ Nhiệt Ba đều không hề phản hồi về màn cầu hôn đặc biệt này.